Ui giời. Cắm một phát là nó chập bên trong nó cháy luôn nhá. Nước nó vào đây. Con này thì sau đấy các bạn nhìn thấy khói luôn này, đấy, khói này. Xử lý lô máy xay nhá, máy xay cho một khách này. Cái này là mất cả lúm này, mình không biết tình trạng nó như nào. Cái khách bảo không được thì anh cứ ghép cho em. Hai chiếc này, cái này chắc là cối xay của cái này, nhìn này, đúng luôn. Để đây, để ra ngoài. Vậy là 3 chiếc máy xay nhá. Đã đây, núm đây, núm của cái chiếc mất đây. Vậy là 3 chiếc này. Chiếc này là máy xay khác này. Đây, sẽ xử lý 4 con này nhá. Đấy, 4 chiếc này. Mình sẽ xử lý con này, kiểm tra ngoại quan xem là con này đã có vết chọc rồi này, chắc là đã xử lý rồi. Mình cũng vẫn thử nhá. Cắm điện là bóng chống chập xem nào, xem là mình có xử lý được hết không. Những cái dòng máy xay này nhá, nó có một cái công tắc này. Công tắc này khi là đóng xuống thì giống như mình mình lóc cái phần thân trên vào ấy, thì nó sẽ đẩy cái công tắc an toàn để cho nó chạy nhá. Dí xuống này, mình vặn nhưng mà đấy, mình vặn lên nhưng mà không có hiện tượng gì nhá. Con đầu tiên này, mình đánh dấu số 1 nhé. 1 này, không có xi nhê gì nhá. Đây là con khác này, vẫn kangaroo. Con này kangaroo. Rồi con kia hình như là số 1. Số 1 không thấy ghi hãng nhé, mà nhìn lại giống nhau. Đó, số 2 này, tem chưa động chạm gì nhá. Cắm này, cắm nó bật lên thôi, bật nguồn này nhá. Bật công tắc an toàn lên này. Đã chạy này. Cắm điện trực tiếp này, cắm đây này. Thế con này thì chạy bình thường mà. Con này mình sẽ kiểm tra thêm nhé. Con số 2 này. Đây, con số 2 này. Kangaroo, nhìn giống nhau mà, con kia không có ghi tên hãng nhỉ. Đây, con này con số 3 này. Con này chắc chả cần đánh dấu đâu. Số 3 cũng chưa có vết chọc gì nhá. Thấy hiện tượng có nước vào nước xuống này. Vẫn cắm ui giời. Cắm một phát là nó chập bên trong nó cháy luôn nhá. Nước nó vào đây. Con này thì sau đấy các bạn nhìn thấy khói luôn này, đấy, khói này. Con này thế chắc là khả năng mình sẽ xử lý cuối cùng.
Con máy xay này nhìn rất là bụi bặm nhé. Đây là cũng đã bị hơi bị vỡ cái chỗ phần tiếp điểm này để xoay đây này. Nhìn khá là bụi bặm, khả năng là hỏng khá là lâu rồi, không mang đi sửa. Con này nhá, con này nó công tác an toàn đây này, được cắm không nhá. Này, phần này lại không, phần bóng chống chập này lại không có ba chạc rồi. Rồi mình cắm trực tiếp luôn đi, ngại gì vết bẩn đâu. Đóng công tắc an toàn này. Đã lên điện này. Bật tắt bình thường mà. Vậy là cái phần cối này nó có vấn đề ở phần cối này rồi. Phần này phần này cái phần lắp và không lắp đúng vị trí này, đẩy đúng vị trí này, bật lên này, bật về vệ sinh máy xem nào. Quay lặng này, hiện tượng quay nó lặng. Mình chọn chế độ khác xem nào. Giữ tay này, giữ tay để xay, không quay, không có xi nhê gì nhá. Vậy khả năng là motor nó không quay. Mình tháo ra, mình sẽ kiểm tra cái phần truyền lực ở đây này, xem nó có bị cứng nào. Bị kẹt rất là cứng nhá. Vậy khả năng con này nó đang bị hỏng bi ở phần trên này rồi. Vì cái phần này kẹt cứng nên là cái bộ phận mạch này nó không nhận biết được cái motor nó quay, nên là đây các bạn nhìn này, cái phần này nó bị lặng quá này, nên nó chạy nó bị rách cái gioăng cao su rồi này. Đấy, nên là mình nghĩ trong phần này cái mạch này rất là bình thường rồi, mạch này không có hiện tượng gì cả, không bị làm sao nhá. Cái này bị hỏng phần cơ rồi. Đấy, bật lên này, giữ tay này. Nó báo E2, báo cảm biến ấy. Theo mình là cảm biến, mình không nhớ đâu, nhưng mà khả năng cao là báo cảm biến nhé. Bật một lần nữa đi, thử chức năng khác không nào. Vệ sinh máy. Nó báo E2, không, mình không thể được thực hiện chức năng khác nhé. Báo cảm biến này. Để mình xem cái dây cảm biến ở đâu để mình giả lập nhé, giả lập để test cho mọi người xem nhé. Mình cho tay vào mình quay ở cái phần này thì lại rất là nhẹ nhé, nhưng mà quay bằng cái phần này thì nó bị lặng nhé. Vậy nên mình sẽ tháo cái phần này ra, mình xem cái cảm biến đâu, mình giả lập cái cảm biến ở trên này để mình test xem cái phần motor ở cái dưới này nó có bị làm sao không. Khi mình tháo 4 con ốc này, mình lại để ý rằng cái này nó không tháo được cậy này ra nhá. Mình muốn tháo này ra thì mình lại phải tháo cái tháo này ra, mình phải tháo cái trục ở giữa này đã. Vậy lên thì mình chưa tháo vội, mình sẽ đo kiểm tra xem là cái nào là dây cảm biến giò. Không, bây giờ mình tháo nó khá là mất công nhá. Này quay nó cũng không đến mức cứng quá nhé.
vì cái cảm nhận cái tay mình quay là mình thấy nó không quá cứng. Để cảm biến này to, cái mức cảm biến ở mức 200k này. Mình dò đấy, dò cái chân đấy, nằm hơi bừa tí. Cái này lên cái này 60 ôm thì khả năng là dây mai so đốt rồi. Sau một hồi mình dò thì mình cũng chỉ có thấy một cái giá trị lên 61 ôm thôi, không có cái nào khác, nên là mình khả năng mình phải tháo ra rồi. Do là cái phần trên nó tháo nó hơi khó, nên là mình cũng đã test thì các chức năng khác và mình không thấy là có cái phần thân trên nó xoay nó chạy nhá. Là mình khách thì mang vào nhưng khách không bảo gì, nên là mình cũng đang test xem nó bị làm sao. Khả năng con này motor nó không xoay thì khả năng cao phần trên nó không, mình nghĩ là không hỏng đâu. Tháo ra lại nhiều khi nó mất thời gian, mất công, nên khả năng mình nghi con này là nó không đóng dơ le nhé, để cấp điện cho motor để nó quay cái phần motor nhá. Nên mình sẽ tháo cái phần thân máy này ra, mình xử lý con này trước, còn mấy con kia mình xử lý sau nhá. Như con này mình lật lên mình cũng thấy có ốc vết xoáy ra này, tem bảo hành rách nha, này cũng rách luôn. Khả năng là con này họ cũng tháo ra rồi, có thể là mang thợ khác hoặc là họ tự tháo ra họ xử lý, nhưng mà không được nha. Mình tháo ra xem nó làm sao. Phần này ốc này chỉ có ốc này thôi, hơi nghi ngờ nha, để mình ngắm nghía xem nó ốc đâu nữa không này. Đây còn 4 cái chân này nữa này. Con chiếc ốc này thì đơn giản quá. Đây đúng có 4 cái chân nhá. Bốn chân ốc cao su, thường là những cái máy nó sẽ che giấu ở đây. Cái này ốc nó hơi dài, mình nhiều mình nhét vẫn cắm tô vít ở đây, mình nhìn nó hơi khó, mình nhìn như nó hoa thị thì phải, để mình nhìn xem nữa nhé. Nó là ốc nha các bạn nhé, vì nó dài nên là cắm vào mình nhìn nó đặt là trúng đúng lỗ luôn thì nó hơi khó. Cái này của mình dùng cái loại này 15 cm thì phải, khá là dài đấy. Đó. Này khả năng mình tháo 2 cái ốc vào đây rồi, cái ốc này mình cứ thấy họ tháo xoay tại chỗ rồi. Xoay tại chỗ rồi. Vặn nó không ra luôn, phải công lên nó mới ra này. Nhả dây ra. Mạch này thì không bị mất nguồn, nhưng mà đang không điều khiển motor. Motor có thể nó điều khiển bằng con tri ác nhé, bằng mạch đóng dơ le. Xem thực tế là này, đây có dơ le này. Dơ le này thì khả năng cao là nó sẽ đóng cho phần đun máy so nhé. Xem này. Đây mình thấy có một con Triac này, BTB 16, hình như BTB 16. Con này 16A 800W này.
Đây một chân này, chân này ra đây, chân đỏ này, chân đỏ này ra đây này, chân đỏ này vào motor nhá. Vậy khả năng là nó lỗi ấy. Lỗi cái con BTA 16 hoặc là mạch này nó đang bị lỗi rồi. Theo dataset nhá, dataset của con này thì nó như sau này: chân 1, chân A1, chân A2 và chân G. Chân G chân ngoài cùng nhá. Chân kích này các bạn nhìn này, chân kích thường nó sẽ có một con chan, một cái hoặc là điện trở nhé. Chân G này, chân G đang bị chân G và chân A1, G và A2. Đo hiện tại mình đo thì thấy nó vẫn ok nhá. Liệu nó có lỗi hơi gì không nhỉ? Con này là BTB16 dòng 16A và làm việc mắc công suất là điện áp là 800V nhé. Mình có check qua nhé, thì con Triac này hiện tại là chưa có vấn đề gì này. Con transistor thuận này để kích cho cái chân G của Triac ok nhá. Đường lệnh từ chân của transistor này kích từ bình xử lý không có hiện tượng đứt hay là có hiện tượng gì nhá. Vậy là có khả năng khác là chính cái bản thân cái motor này đang có vấn đề. Vậy nên mình sẽ dò hai cái chân của motor nhé. Sau đó mình sẽ cấp một cái điện là xem này. Con này motor chổi than. Motor chổi than này, con này sẽ chạy điện AC này. Đây mình nhìn xem này, đúng rồi, nó chạy điện AC nhé, không phải DC nên mình có thể cấp được vào nhé. Mình sẽ test nhé. Đây mình đã tháo ra nhá, này, tháo ra này, cấp vào hai sợi dây của motor nhé. Mình sẽ bật nguồn lên này. Ồ, hey, phải mồi nó mới chạy nhá. Quay cái phần này nó mới chạy này. Bật lại này. Ồ, thế cắm điện trực tiếp nhá. Im re, quay một đoạn này. Lại bật này không chạy này. Quay một đoạn nữa này. Con này đang có hiện tượng là khi mà quay đến một vị trí nhất định là nó sẽ không quay motor. Đấy, đang quay đến một vị trí nhất định này. Nó chết này. Bật nguồn này, tắt này, bật này, tắt này, bật này, tắt này. Thế mình quay một góc này. Quay một góc nha. Bật, các bạn nhìn bật chết sợ chạy này.
Góc này chưa đủ rồi, mình quay góc khác này. Hiện tượng này dựa vào cái kinh nghiệm mà mình trước đây mình đã sửa những cái motor cổ góp này nhá. Thì con này đang bị nối động cơ rồi, nối phần cổ góp rồi. Để mình tháo ra này, tháo ra xem nó có xử lý được luôn không. Theo kinh nghiệm của mình thì là nó bị rô, nó bị đứt lan ở cái lan nào đấy, nên là khi quay đến cái vị trí một cái vị trí khác nhá, thì nó sẽ lại không quay được nhá. Đây mình đang ngắm nghía xem con ốc nó như nào. Hai con ốc. Mình xoáy cái ốc này mình bắt được luôn, nhưng cái ốc này là do thợ trước họ xoáy này. Cái ốc này nó tròn hết cả cái đầu ốc rồi, và mình cũng đang muốn là nhổ nó mà giữ được cái chân kia để mình giữ được nó nhé. Còn không được thì chắc là mình phải dùng bắt hai chân này, vì mình thấy là họ cũng không bắt 4 chân nhá, họ chỉ bắt hai chân này đây. Đây mình đã mẻ được nó này, các bạn nhìn này, hàn nhá. Còn sao thợ trước này họ cũng tháo này, mình phải loay hoay mất 5 phút đấy mới tháo được nó ra này. Các bạn nhìn này, chân ốc này hàn xì, hàn đấy, ốc của mình cũng chưa có lấy ra, các bạn nhìn này, tét đầu luôn. Cái này họ bắt có hai chân thôi, hay là thợ trước họ tháo họ bắt. Mình nhìn thì không có hiện tượng có ốc kim hai này. Ở nhà sản xuất họ cũng dùng chỉ có hai đấy. Đây cái phần motor cổ góp này, các bạn nhìn này. Cái này thì có thể do làm bằng dây nhôm nhé. Mình tháo ra để mình zoom cho các bạn cho nó rõ hơn này. Muốn nôi được cái cụm này ra nhá, ngoài cái việc đấy mình còn phải tháo cái cụm ở trên này nữa này. Đấy. Cái này không liên quan đến mạch nhá. Các bạn không biết chút về phần cơ thì xử lý nó cũng khá là khoai. Lâu lắm mình cũng ít sờ vào cái phần cơ. Giờ mình làm điện tử nhiều đây, con ốc chỉ này. Mình tháo ốc ra nhá. Đó. Để ốc vào. Để gần nhau nhá, không này. Đó, giờ thì mình đã tháo được cái motor ra này. Đây mình nhớ vị trí mình lắp lại thôi. Tháo cái ốc đây phần motor này. Motor đang bị lỗi nhá. Mình bỏ cái phần mạch này xuống. Phần mạch này không hề lỗi nhé. Mình check xem này, xoay từng cái chân một xem nó motor đang bị lỗi ở đâu. Sẽ đánh dấu này, đánh dấu cho mình dễ. Đây ấy nhá, đây này, màu đỏ này, xoay này. Đây có hiện tượng hơi cháy cổ góp này. Đấy. Cái lan này. Mình sẽ đo cái từ cái chổi than bên này sang chổi than bên này nhá. Đây, từ hai cái điểm tiếp điểm này.
đây là chổi than bên này sang bên này này, thằng đo thông mạch đi, thông mạch không được này. Đấy, có thông nhá. Đây mình sẽ kẹp vào đây này, các bạn nhìn cái đồng hồ này nhá. Đây mình để đồng hồ để đây này, sẽ quay từng góc một này. Đấy, 11,8 này, 12 này, mình quay từng tí một nha, để xem test từng lan một đấy. Đây đứt đây, đến đây là đứt đây. Đây, các bạn nhìn chữ là OL này, mình quay ngược lại. Đấy, ok này. Quay tiếp này. Đấy, đến vị trí này này, mình sẽ đánh dấu vị trí này nhá. Vị trí này sẽ để đánh dấu ở đây đi, đỏ này, giống vuông góc bên này này, đỏ này, vì nó đang ở cái hướng chổi than này, nó sẽ vuông góc. Cái điểm chết nó đang ở vuông góc này. Điểm chết này mình thấy nó đang đạp ở nên hai điểm trên cái motor này nhá, cái cổ góc của motor này. Tiếp tục nha, sẽ đặt ở hai cái chổi than này và mình quay tiếp nhá. Đây là đang bị chết tại cái điểm này này. Tiếp tục này, tiếp tục quay tiếp nhá. Ồ, thế nó bị mấy điểm à? -13 này. Đấy, chỗ này lên tận 51 này, 44 này. Đấy, điểm này lại chết này. Con motor này đang bị chết nhé. Mình sẽ tháo cái motor này ra, xem là nó có đất ở vành cổ góp, mình xử lý nhé. Còn không được thì chắc chắn là mình sẽ thay cái motor khác này. Để tháo cái này ra thì mình phải tháo hai ốc này. Cái ốc này nó đã gắn ít keo này này. Này mình phải tháo hai cái đầu chổi than này ra nhé. Cái này thì các bạn nào không biết thì các bạn không khắc phục được thì mình cứ mua motor mới mình để mình thay nhá. Còn đây mình đang xem là mình có khắc phục được không, xử lý được không. Vì cái này nó là dây nhôm nên là nó có thể nó đứt cái tiếp điểm mà nó cái điểm nó bằng nhôm, nên là cái tiếp điểm ở trên này nó bị đứt nhé. Mình tháo ra xem, nếu mà khắc phục được thì mình sẽ đỡ cho khách và mình cũng đỡ phải lấy motor về thay. Cái này về phần mạch thì không vấn đề gì nhá. Đây, ốc này, mình xoay hai cái ốc này ra, motor ra. Con ốc này khá là chặt nha, nó có keo gắn ở đây này. Mình xử lý cái phần keo nó bám ở đây, keo nó bám chặt này, đến khi mà nó quay, ốc nó quay này nó lại làm đầy nhá, làm đầy là mình vặn ốc nó không ra. Đấy, bây giờ mình công lại này. Mình sẽ công xoáy vào, giờ xoáy ra.
nào nào ra. Đấy, con này mình sẽ phải lấy vệ sinh sạch cái này đi, không thì hoặc là mình sẽ lấy một cái bắn vít khác nhá, nó lực mạnh hơn và nặng hơn thì nhiều khi gãy nhá, gãy thì lại hơi phiền. Đấy, cái chỗ này này, cái này là họ cho cái keo keo chống xoay này, nên là mình bên bên kia mình hơi đổi keo đi nó đã ra được luôn. Đấy. Mình sẽ xử lý nhé. Đây mình đã vệ sinh cái đầu này sạch đi rồi nhá, ở những cái bắn vít thì mạnh hơn này, công ra. Đó, công ra lực luôn này. Cái trường hợp này các bạn phải vệ sinh đi nhá, mình đã từng gãy cái ốc chân này đấy, nên là nhiều khi mình không xử lý tốt thì sau là mình này mất công mất việc nhá. Đây mình đã tháo ra này, tháo được ra này nhá, bạn nhìn này. Đấy, tháo được cái rotor này ra khỏi cái starter này nhé. Mình đã tháo ra nhé, để đang đo này, cái điểm đỏ đỏ này, điểm đỏ mình đã đánh dấu trước đây nhé, khi mà hai cái chổi than nó đạp vào hai cái đầu này này. Đấy, đây này dẫn này sang đây này, đấy sang đây là không dẫn này, nó đang hạ ở đúng cái điểm vuông góc với cái này, cái đỏ này, mình xác định nhá, đỏ này đúng vào cái điểm này. Đúng cái điểm này mình đo lại này. Đấy, không lên nhá, không lên thì đây cái phần này này, có thể cái tiếp điểm ở đây, cái này nó là bằng hay cuốn bằng dây nhôm nhá, nên là khả năng nó đứt ở cái phần bóp cốt rồi vào đây này, bên này hoặc là phần bên này này. Mình thì hơi đẩy nhẹ nên cũng đẩy ấy, đúng rồi này, kiếm ra rồi các bạn ạ. Đây zoom cho các bạn xem này, mình đã kiếm ra chỗ nó hỏng rồi nhá. Đây, đấy các bạn nhìn thấy chưa, nhìn cái đầu dây chưa. Không biết là có đứt thêm cái nào không này, không biết là dây đồng hay là dây nhôm đây. Nếu mà hàng xịn thì là dây đồng đấy, còn hàng đẻo thì là dây nhôm. Mình thử kèo ra nha, hơi khèo ra nhá. Mình sẽ lấy cái cạo của mình nha. Đây mình lấy cái phần ấy để cái này để mình cạo này, tí này thì mất dấu rồi, cũng là khá là khó thao tác này. Bên đó là dây nhôm với dây đồng này, hy vọng là dây đồng thì mình xử lý được nhá. Mình sẽ nôi nó ra ngoài này, nó quấn vào rồi đấy, hơi khó làm. Cái này thì mình không vội được nhá, nóng vội là đứt ngay đấy.
đất là không có cơ hội đâu, không có cơ hội xử lý đấy. Không hội lần hai đâu, nên là không nóng vội được. Mình thấy dây nó cứng cứng này, khả năng là dây đồng. Là mình cứ làm chậm thôi, không đâu vội cả, tại vì cái sợi dây này nó kéo có nhất định rồi. Lần này thì mình sẽ hàn vào đây, hoặc là mình cậy cái này ra xong mình đóng cái này xuống nhé. Cậy cái phần này lên này, phần cậy này nó cũng dễ bị gãy nhé, thì nó không thiết kế để mình làm việc lần hai đâu. Cái này thì chắc là mình đây, cái này cũng đứt cũng gãy nữa này. Bảo sao mình thấy có 2 điểm này đấy. Này, mình zoom cho các bạn xem này. Đây này, gãy một cái điểm nữa này. Và bên này một điểm mình trước đấy vừa cạo này. Đấy, khi mà nó dập xuống ấy, ép xuống ấy thì là nó tì mạnh, đè mạnh quá thì cái này nó gãy nhá. Mình sẽ xử lý nối hai cái vào nhá. Sau khi mình xử lý hai cái chân này, hai chân này thì mình có đóng cái trục bi này vào thôi mà nó rung ra này, nó lại rụng hết mấy cái chân này ra này. Rụng rất nhiều chân luôn nhá. Này, rất nhiều chân này. Này chắc mình thay mới cho khách nhá, nhưng mà mình sẽ xử lý lại. Mình xử lý bằng cách mình hàn thiếc vào đây nhá. Không biết là dùng nó có bền không, nhưng mà do cái này là khi mà ép chặt quá là nó đứt này. Mình sẽ hàn vào để mình xem cho mọi người thấy là mình bắt đúng lỗi nhé. Đấy, nó đứt đứt này, gần như là phải hơn 1 lửa đấy. Đấy, xong mình sẽ cạo từng cái một này, như đúng kiểu thợ quấn cổ góp nhá. Cạo từng chân một, sau làm lại chân một, sau mình sẽ lắp vào test cho mọi người xem nhá. Đây là thành quả sau khi mình xử lý nhá, xử lý cái phần cổ góp nhá. Để test xem là nó có bị đứt cái nào nữa không nhá. Trong quá trình lắp vào gõ lắp bi vào thì nó có bị đứt cái nào không này. Mình đánh dấu này, mũi tên này nhá. Mình sẽ bằng cách mình quay này. Đấy, các bạn nhìn đồng hồ, cái số trên đồng hồ. Đấy, quay từng một cái vị trí cổ góp một nhá. Cái này nó sẽ cái chổi than này nó sẽ tiếp vào 2 điểm trên cái rãnh cổ góp ấy. Là mình cứ quay hết một vòng nhé. Bao giờ cái mũi tên ở mình đánh dấu này nó quay trở lại cái góc 0 giờ nhá, thì là ok nhá. Quay này. Đấy. Cái góc 0 giờ nó không có hiện tượng báo đứt nhá. Đây là mình để chế độ này nó cũng kêu này, cũng được này. Chế độ thông mạch ấy cũng kêu ấy, nhưng mà bật thế thì nó kêu mọi người nghe thì lại khó chịu, nên mình đã chuyển sang chế độ đo ôm này, đang để 200 ôm này. Đấy, mình quay từng cái một nhé. Đấy, đã về vị trí góc 0 giờ này. Đấy, và giờ mình có thể cấp nguồn mình test cho mọi người xem nhé. Mình để mình đặt cái vị trí nào cho nó hợp lý đấy.
không thì mình sẽ lắp vào nhá, lắp vào sẽ nó chạy nó rung nó đỡ nguy hiểm nhá. Đây là mình đã gắp nắp gá vào 4 chân để nó cố định để cho nó chạy nó đỡ, quá trình chạy nó không nhảy ra nguy hiểm nhá. Này mình sẽ bật cho các bạn xem này. Đấy, bậy chạy liên tục này. Mình sẽ nhấn nhả nhá. Đó, tại vì là trong quá trình đó trước là mình đã đo rồi, đo từng lan một rồi, nên là nó không có hiện tượng đứt, nên là yên tâm là sẽ không như đoạn đầu video nhá. Mình phải quay đúng cái vị trí của nó không bị đứt là nó không chạy nhá. Đây giờ mình sẽ lắp hoàn thành vào để test cho mọi người xem thực tế nhé. Mình vừa lắp xong nhá, cấp nguồn này. Cái này quên mất cái công tắc an toàn thì cắm vào đây. Đấy, bấm chạy này, đấy các bạn nhìn cái này. Đấy, chạy một lúc thì nó báo E2 này, báo cảm biến ấy, mình đoán là cảm biến. Hay mình sẽ nắp cối vào này. Phần nắp này nhá, nó có một cái công tắc từ để nó đóng cái công tắc, hoặc là nó một số nó có công tắc từ, một số đây là có công tắc cơ này, nó sẽ đẩy cái phần công tắc này, đẩy cái phần này, núm này xuống này để nó đóng cái công tắc an toàn này, để tránh tình trạng đang dùng và đã chạy nhé. Cái công tắc an toàn nó có tác dụng là khi mình không dùng nó sẽ ngắt điện đi, và khi mình tháo ra thì cối nó không quay được, nó tránh nguy hiểm nhé. Đây mình nắp chưa kịch cái công tắc này vào nên nó chưa lên nguồn đấy. Đấy, bật giữ tay này. Quay ngon nghẻ nhá. Này cái mình nghiêng cho bạn nhìn này. Để cho nước này nha. Dây nó có vẻ như nó nỏng đấy, nghiêng ấy, thì cái chốt an toàn nó không bật được nên nó bị nghiêng nhá, ra nhá. Để xoay nước này. Đấy, cái này nó vẫn bị lỏng. Đấy, mình đã chỉnh lại đây, bạn chặt cái này vào này, bật lên này. Dừng này, bấm chạy tiếp này, dừng này, chạy này, dừng này. Chạy. Vậy là cũng đã ok nhá. Đây nó có cái chốt đây này các bạn nhìn. Đấy, khi mình ấn xuống và đây nó có cái, khi mình vặn cái phần nắp vào này, phần nắp này nó có cơ cấu này các bạn nhìn này, dùng lâu thì nó sẽ bị mòn đây nhá, hoặc là cái này nó bị gãy này, mình vặn vào mình xoay. Đấy, xoay đúng kịch kìa, vặn kịch vào thì cái chân này, các bạn nhìn cái chân này đạp nó sẽ dài ra này. Đấy, điểm chốt đấy. Khi bạn vặn chưa tới nhá, này mình vặn chưa tới, các bạn nhìn này, cái điểm này nó tụt hẳn vào trong nhá. Đây, vặn vào nhìn này, các bạn nhìn này. Đấy, thì cái chân nó thò ra chưa? Đấy, thụt vào thò ra đấy, giống như mình dùng cái tô vít hoặc là cái đầu ấy, mình cắm cái điểm an toàn này xuống này.
để lúc đó đấy, máy mới có nguồn nhá, thì nó mới an toàn nha. Đấy, tránh cái tình trạng là đang dùng cái máy quay là sinh ra mắc vào quần áo ấy. Nói chung là chuyển động rất là nguy hiểm nhé. Các bạn không nên đấu tắt nhé. Đây, coi như máy này đã xong, tiếp tục với những cái máy xay khác nhé.